Im lên tiếng xin lỗi vì vô tình tạo ra drama giữa Rookie và Do In-bi. Cách đây vài ngày, cộng đồng Liên minh huyền thoại Trung Quốc đã nổ ra khá nhiều cuộc tranh cãi xoay quanh hai ngôi sao đường giữa là Rookie và Do In-bi. Nguyên nhân vì người bạn chung của hai tuyển thủ này, Im cho biết anh đã bị Rookie xóa khỏi danh sách bạn bè. Điều này làm nổ ra drama giữa Do In-bi cùng với Rookie, thậm chí nhiều người đồn đoán cả hai đã không vừa mắt nhau từ trước. Cộng thêm việc Do In-bi bảo fan IG quỳ xuống khiến mối quan hệ của cả hai trở nên cực kỳ căng thẳng. Vậy là trong buổi livestream gần đây, Im đột nhiên phát hiện một người đã mất tích trong danh sách bạn bè. Sau khi tìm kiếm thì anh phát hiện ra đó là Rookie. Thế nên fan cho rằng Im đã bị Rookie xóa khỏi danh sách bạn bè vì thân thiết với Do In-bi. Tuy nhiên, theo như Im lên tiếng đính chính trong buổi livestream mới đây, cựu vương chung kết thế giới 2014 đã lên tiếng xin lỗi fan của Rookie và Do In-bi. Đồng thời cho biết lý do anh không có bạn bè cùng Rookie là vì ngay từ đầu anh chưa từng thêm bạn với Rookie.